Xin chào mọi người. Hôm nay là ngày 1 tháng 1 năm 2024. Happy New Year. Mình mở đầu một năm mới bằng một cái thời tu học rất là tốt ha. Đức Phật nghe nói rằng đó, ngày nào, phút nào, ngày nào, giờ nào, phút nào mà chúng sanh thực hành thân khẩu ý thanh tịnh thì đó là ngày tốt, đó là giờ tốt, đó là phút tốt. Cho nên mình làm gì quý vị không cần quay ngày đâu. Ngày nào mà mình khởi cái tâm tốt đó là ngày mà làm việc tốt, ngày đó là ngày tốt cả. Thì hôm nay là một ngày rất là tốt ha, bởi vì đầu một năm mà chúng ta tập trung lại để cùng tu tập. Bây giờ đó mình sẽ có nói cái phần cast chắc là phải mix ha, bởi vì có một số người thì như là có chủ ở đây là chủ người Mỹ đó, mà thì cô mà nói tiếng Anh, tiếng Việt không thì chủ không có hiểu. Cho nên là thỉnh thoảng sẽ cô nói vài câu tiếng Anh để có kia ông nghe ông hiểu được sự ha. Mà thả sẽ cô nói tiếng Anh đó, quý vị vẫn hiểu được hết đúng không? Cho nên là mình dùng cả hai ha. So before we start the meditation session this afternoon, I would like to give some guidance of Vipassana, or we can say that mindfulness, 4 foundations of mindfulness. In Theravada Buddhism, we use the word bhavana in Pali for the practices of meditation. And we should know that there are 2 kinds of meditation. First one is samatha, or we can get concentration or tranquility meditation. Mình gọi tiếng Việt là thiền chỉ hay là thiền định. Tiếng thiền chỉ đó mình gọi tiếng Anh gọi là concentration, tức là sự tập trung, hoặc là tranquility, tức là sự an tịnh. Như vậy thiền chỉ đó là gì? Là hoặc là thiền định đó là mình tập trung cái tâm của mình lại vô một đề mục mà thôi. Mà vì sao mình phải tập trung? Why should we concentrate our mind on only one subject? Because you know that our mind has the habit of wandering here and there. We always think about this or that. We never stop thinking. Our mind is compared to a monkey or a horse. You can see that the monkey, it can never stop. Monkey is always jumping from one branch to another branch, one tree to another tree. And the horse can never stop on the field. It likes to run here and there as fast as possible. Our mind is the same. Our mind is always jumping from this object to other object. Okay. Only when you sit still and try to observe your breathing, then you can see that only after 5 or 6 breathing, and your mind wander away, and you forget all about the breathing, and you think about what happened in my shop, what happened in my family, is the other children behaving well, or if I'm not at home, they may make some problem. You keep thinking without control, out of control, right? So, for example, you can see that if the horse is free, it will run here and there. It cannot stop at one place. Then, how to stop a horse from running? Only by tying it to a stand, you can say that you have a tree or you have a stick, and then you use a rope to tie a horse at one place, then you not run anymore, right? Để cho con ngựa khỏi phải chạy lung tung lăn tăn thì chỉ có cách trói con ngựa lại có một chỗ cho con không cứ thả vào đó mà chạy thôi. Cái bản tánh của con ngựa nó chạy, bản tánh của con khỉ nó chạy nhảy, thì cái tâm của mình đó, quý vị để ý, nếu như mình không biết cái phương pháp luyện tâm thì tâm mình cứ nhảy lung tung. Vô ngồi thiền mới thấy cái tâm mình nó không ở yên chỗ, kêu là ngồi quán hơi thở đi, quán thực 5-6 hơi cái nó bắt đầu nghĩ lung tung rồi đó, đúng không? Tâm mình nó lung tung quen rồi. Bây giờ làm sao để tâm mình khỏi lung tung? Chỉ cần con ngựa để khỏi chạy lung tung thì trói con ngựa lại có một cái cọc. Thì cái tâm mình muốn khỏi lung tung thì mình trói cái tâm vô một đối tượng. Cho nên thiền chỉ là dừng tâm trên một đối tượng duy nhất mà thôi. Chứ
chỉ là dừng, nó đình chỉ đó. Cho nên thiền chỉ tức là dừng cái tâm lại, đứng yên một chỗ và tập trung vào bằng cách là tập trung vào một đối tượng mà thôi. Định là tập trung, mà chỉ là dừng lại. Vậy thì thiền chỉ đó là những lúc mà mình thấy tâm mình là lắng xăng, là mệt mỏi quá, vậy thì mình dừng lại bằng cách cột cái tâm vào hơi thở. Observe the breathing. We take the breathing as a subject, and in meditation only one job, one we should do is observe the breathing. Tập trung vào hơi thở mà thôi. Và bằng cách mình tập trung vào hơi thở thì mình không suy nghĩ lung tung nữa. Nhưng mà đó, thiền chỉ đó, thì giai đoạn đầu, the concentration is only the first stage. If the mind stands still, it cannot do anything, just stop it. But to develop the wisdom, we have to not only to stop the mind, but also use the mind to observe the realities, to realize the nature of everything, the characteristic, the common characteristic of everything. Dùng, nếu như chỉ là thiền chỉ thôi, dừng cái tâm lại thôi, dừng yên một chỗ thì nó yên, nhưng mà chưa phải là mục đích của cái thiền. Thiền không phải chỉ là dừng cái tâm thôi, mà thiền chính là mình dùng trí tuệ để mình quan sát, để mình thấy rõ thực tánh của các pháp. Còn nếu không là mình sống, thường là mình sống trong si mê. Mình sống, mình nghĩ rằng là mình sống, nhưng mà thật sự đó, tâm một nơi mà thân một nơi. Làm đôi lúc mình làm, mình ăn, mình uống, mình đi, mình đứng mà mình không có cái sự quan sát là có những lúc quý vị thấy mình rơi vào cái trạng thái là tâm bất tài, thì nhi bất kiến, thỉnh nhi bất văn, thực nhi bất tri quý vị. Có nghĩa là tâm mình không ở trong hiện tại, tâm bất tài là tâm không ở trong hiện tại, thì nhi bất kiến, nhi mà không thấy, thỉnh nhi bất văn, nghe mà không có hiểu, thực nhi bất tri quý vị, ăn mà không biết mình ăn được vì gì. Quý vị có khi nào rơi vào trạng thái đó chưa? Đó là trạng thái mình đang sống với tâm si mê, buông lung và phản dật. Ăn mà cứ nói lung tung lên tay, đâu có biết mình đang ăn gì. Đó là trạng thái mình sống đang trong buông lung phản dật. Vậy thì bây giờ đất sống thiền là sống trong tỉnh thức. Meditation is to live mindfully and being aware of everything we do. That's all. To be mindful, to pay attention to the present, not to think of the past, not to dream of the future, but to focus at the present moment. Because only what is happening in the moment is the life, is the reality. The past already passed away. The future is not coming yet. What we have, only the present moment. So, living at the present moment with mindfulness, with awareness, knowing everything, that is meditation. That is vipassana. Maybe you are accustomed with the word vipassana. Nowadays it becomes very popular. What does vipassana mean? Vi means clearly. Passana means observing. So vipassana is observing clearly. That is why in Vietnamese we translate vipassana as thiền minh sát. Minh là rõ ràng, minh bạch. Sát là quan sát, observation. Vipassana nên dịch là thiền minh sát. Minh là rõ, vi là clearly là minh, sát là observation, là passana là seeing, observing. Vậy thì mình hành thiền minh sát là chỉ là gì? Quan sát một cách rõ ràng tất cả những gì đang xảy ra. We observe clearly everything that is happening inside and outside, materially and mentally. Quan sát thân và quan sát tâm. In the Satipatthana Sutta in the Majjhima Nikaya, và trong bài kinh Tự Niệm xứ của Trung Bộ kinh Majjhima Nikaya là Trung Bộ kinh, Đức
Phật Ngài dạy là there are four foundations of mindfulness. There are four objects of mindfulness. We can observe our body. First is observe the body, we call niệm thân. Then the second is observe our feelings, niệm thọ, cảm giác. The third is observe our minds, niệm tâm. And the last one, observing the mental objects or the mental processes, niệm Pháp, và niệm tất cả những gì đang xảy ra. So there are only four objects, but it is the whole world. Toàn bộ thế giới nó nằm trong tự niệm xứ này thôi. Thân, thọ, tâm và Pháp là toàn bộ thế giới đó. Vật chất và tinh thần của mình ra. Vậy thì có bốn phần niệm thân, niệm thọ, niệm tâm và niệm Pháp. Có người hỏi vậy thì mình phải niệm cả bốn thứ hay mình chỉ cần niệm một thứ thôi? So someone will ask whether we can choose only one object, either body or feeling or mind or the mental process, or we have to observe the four things. Tất hết mình còn chọn một mình quản hay là mình phải quản cả bốn? In reality, at one moment we can observe only one thing. We cannot observe two things at the same time. Một sát na đó, một lúc thì mình chỉ có một tâm và chỉ có thể quan sát một đối tượng mà thôi. So if you observe your body, then you see the body. If you observe your feeling, then you see the feeling. If you observe your mind, then you see your mind. Bên cạnh sự rằng là thật ra thân thọ tâm Pháp nó bình đẳng, cái gì cũng được. Nhưng mà thường đó, mình bắt đầu bằng niệm thân. Vì sao? Cái thân đó, nó thô, nó dễ thấy hơn là cái cảm thọ, và dễ thấy hơn cái tâm. Cho nên chúng ta bắt đầu bằng cái thô trước. Cái thân, niệm thân đó cũng có 5 phần. Chứ không phải niệm thân là chỉ là niệm hơi thở không thôi nha. Phần thứ nhất là niệm hơi thở này. Phần thứ hai là niệm 4 oai nghi, đi, đứng, ngồi, nằm. Phần thứ ba là niệm tất cả sự, tức là những cái động tác nhỏ đó, co tay, duỗi tay, quay qua, quay lại, nhắm mắt, mở mắt, ăn, uống, nhai, nuốt, đi đài, tiểu tiện, vân vân. Mà mỗi cái động tác như vậy mà mình đều quan sát, mình thấy rõ thì cũng gọi là niệm thân. Rồi tiếp theo là niệm 32 thể trưởng. Và mình quan sát từ đầu, từ trên xuống cái chân đó, rồi gồm có là tất cả chỉ 32 phần, gọi là bất tịnh giới bận, trường tức là bất tịnh giới bận, tóc lông mỏng răng da thịt gân xương thịt thần hành cách mô lá lá phổi ruột non ruột da đàm máu phân mù, tất cả các loài đó giống như một cái bọc mình chứa những cái thứ bất tịnh thôi. Và khi mình quản như vậy đó, để mình không dính mắc vào cái thân của mình, và mình không có dính mắc cái thân của người khác. Và cuối cùng là mình quản là tự thi, quản tự thi để mình thấy là một cái xác mà nó quăng ra ngoài địa rồi nó trướng sình lên, rồi nó chảy máu chảy mũ ra, rồi bị là con kên, rồi con gà thú rừng là ăn, rồi nó chỉ còn là bộ xương, rồi bộ xương bắt đầu là bị văng ra, không có chỗ này xương tay, chỗ kia xương chân, rồi xương sọ, rồi cuối cùng chỉ còn là cái đùi xương vậy thôi, để quản ra cái thân của mình, rồi cuối cùng cũng đi về cả đùi thôi, để nó không dính mắc gì cái thân nữa. So that is why in the sutta, the discourses, the Buddha said that we contemplate our body, we contemplate our breathing. Breathing in, we know that we are breathing out in. With breathing out, we know that we are breathing out. Only when you are breathing, then you are alive. That is why breathing is always there. If we can observe our breathing, we can see the arising and then the cessation of the breathing. So we can see that, oh, this life is only in a breath. If you breathe out and cannot breathe in, then you die. So life is very short, and life is impermanent, and we cannot control our breathing. Let the breathing be normal. If it is short, we say, oh, it is short. If it is long, you say it is long. You don't need to control your breathing.
In some other kind of meditation outside Buddhism, they try to control the breathing, and they imagine that the breathing is like a flow of heat. Mình thấy như một cái luồng hỏa hâu đó. Bởi vì nghe cái từ đó là người ta tu nó là luyện hơi thở như một cái luồng hỏa hâu, a flow of fire or of heat going from the top of the head until and then through the nose, through the throat, up to the abdomen, to the đan điền. Đan điền là cái đan là hơi thở, mà điền là ruồng đó, cái ruồng của hơi thở đó. Up to the abdomen. And then when they imagine that there is a flow of fire or heat going through the body, and they try to shape that flow and to control it, to make it heat and to make them becomes a very tamed and to manipulate, so that they think that this body is like a temple. But in Buddhism, we don't try to control our breathing, just breathe normally, naturally, and observe it. Only observing the breathing can make us understand that the breathing is also our body, and it is not ourself, and it is not ours. Hơi thở không phải là ta, cũng không phải là của ta. Hơi thở nó sinh lên và nó diệt đi theo từng nguyên tắc, nguyên lý riêng của nó, theo sự vận hành của nhân quả. Và trong thiền Vipassana đó, mình không có cố gắng là theo mình gọi là kiểm soát hơi thở, cũng không có tự nó có một luồng hỏa hầu đi từ trên xuống dưới. Và vì người ta luyện luồng hỏa hầu đó, cho nên mới có cái trường hợp gọi là tẩu hỏa nhập ma. Hành thiền mà sai tẩu hỏa nhập ma là vì người ta luyện cái luồng hỏa hầu đó, nhưng mà luyện vì sai cho nên nó bị chạy lung tung. Và khi chạy lung tung làm cái khí huyết nó đảo lộn á, nó làm cho thần kinh của người ta bị ảnh hưởng, gọi là tẩu hỏa nhập ma. Thì thiền ngoài đạo bị tẩu hỏa nhập ma. Còn mình mà thiền của Phật giáo mà đúng cách á, là thiền là hơi thở một cách tự nhiên thôi. Thở vào thì thầy thở vào, thở ra thì thở ra. Thầy hơi thở vào bắt đầu, đi xuống rồi là kết thúc. Bây giờ đó, hơi thở vào đó, chắc chắn đến lúc nào phải kết thúc, chứ mình muốn nó thở vào hoài cũng không được. Mình không thể bắt kỳ thở vào hoài không thở ra được, mà thở ra vào không thể nào không thở vào, thở ra vào lại. Có nghĩa rằng mình thấy rằng hơi thở đó là cái gì đó, nó là không phải là theo sự kiểm soát của mình, nó không phải là ta, không phải là của ta, và mình chỉ thấy nó sự sinh diệt, thấy vô thường, khổ vô ngã trong từng hơi thở. Như vậy gọi là thiền quán đối với hơi thở. Thì tương tự như vậy đối với là đi, đứng, ngồi, nằm, ăn, uống, nhai, nấu, tất cả mình đều thấy rằng là mặc dù mình rất là quan sát, cẩn trọng, thấy từng bước đi, thấy từng động tác, nhưng mà mình thấy động tác này đó là nó cũng sinh lên và nó cũng diệt đi thôi. Rồi sau đó đó, cái quán thứ hai đó là quán cảm thọ. The second step is observing the feeling, the sensations. At any time, we always have some kind of feeling. In Buddhism, we classify, there are three kinds of feelings. Feeling Vedana, then pleasant feeling là thọ lạc, unpleasant feeling là thọ khổ, và neutral feeling là thọ xả. Bởi vì để ý xem, bất cứ giây phút nào đó mình cũng có một cảm thọ, hoặc là cảm thọ thuộc về thân, hoặc là cảm thọ thuộc về tâm. Dễ chịu thì gọi là thọ khổ, pleasant là dễ chịu, unpleasant là khó chịu, và neutral là trung tính. Bây giờ mình ngồi như vậy thì quý vị sẽ cảm thấy thọ lạc, có người thì thấy thọ lạc vì thấy thoải mái dễ chịu, có người ấy, thì đang đau chân thì thọ khổ, có người cảm thấy bình thường thì là thọ xả. But you know, sometimes when we have unpleasant feeling, for example, when you feel painful, what is your reaction when you feel painful? Your reaction usually is you try
to remove the pain, to keep away from the pain, or to destroy the pain. I don't want it to exist anymore. I want it to disappear. Right? Có phải khi quý vị gặp một cảm thọ khổ đó, cái phản ứng của mình là tôi muốn là tồn tại, mệt quá, đau quá, không muốn đau. Bây giờ đau, ngồi thiền á, mà đau là phải đổi thứ thể cho nó hết đau, đứng dậy cho hết đau, đau là phụ thuộc cái hết đau. Cái phản ứng đó của nó đây là phi hữu ái. Đó là mình muốn, ái là muốn, phi hữu là không tồn tại. When we have an unpleasant feeling, our reaction is not to want it to exist anymore. Cái đó trong tiếng Pali, in Pali we call it vibhava tanha, craving of non-existence. Non-existence, we crave for the non-existence of the unpleasant feeling. Crave là tham muốn, non-existent là sự không hiện hữu, unpleasant feeling đó là cái thọ khổ. Thường là cái khuynh hướng của mình là muốn cho cái thọ khổ nó biến mất đi, đừng có tồn tại nữa. But even if you want it to disappear, but sometimes we cannot make it disappear. And in that case, we have another kind of suffering. That is mental suffering. Oh, I don't want to disappear. I don't want to exist. I want it to disappear, but it is still here. I'm very upset. I'm very angry. So you can see that in the first stage, we have only the bodily pain, only the physical pain. But when we react by the craving of non-existence, and we cannot get that one, then we have the mental suffering. That is why in Buddhism it is called dukkha dukkha. Dukkha dukkha means suffering and suffering. Suffering over suffering. Two layers of suffering. First only physical suffering. Now we add on one more kind, that is mental suffering. Dukkha dukkha. That is what happens. We have add one more suffering, one more layer of suffering on the bodily suffering. The Buddha did not do that way. The Buddha and the enlightened person, when they have a painful feeling, they stop by observing that feeling. Okay, feeling pleasant is pleasant, unpleasant is unpleasant, and it can continue in their own way. I cannot do something with them. I just accept it as it is. And I know that it is impermanent. It comes and it goes. It comes and it goes. So my duty in meditation is only to observe the sensation, the feeling, how it arises, how it prolongs, and how it decreases, and finally how it comes to an end. Khi có một cảm thọ, mình chỉ việc quan sát ha. Cảm thọ đó nó sinh lên như thế nào, nó kéo dài như thế nào, sau đó nó giảm xuống, và cuối cùng cái cảm thọ đó nó chấm dứt. Mình có thể quan sát một cái cảm thọ đau một cách khách quan mà không có đồng hóa mình về nó. In this way we can observe the unpleasant feeling objectively without any reaction. When we accept the feeling as it is, painful, pain is pain. But this pain does not last forever. It is impermanent. And the most important thing is that we do not identify ourselves with the pain. Đừng có bao giờ đồng hóa mình với cái cảm thọ đau. Don't think that, oh, I am painful. No, I is there. Don't identify, don't say that I have a painful feeling. No, I is there. The right thing is say that there is one painful feeling arising. It is not me, it is not mine. Trong thiền á, mình chỉ việc quan sát cảm thọ thôi. Đừng có bao giờ đồng hóa mình với cảm thọ. Đừng có bao giờ nói, ui tôi đau quá, ui tôi có một cảm thọ đau. Không có cái tôi nào đâu đó hết á.
Mà chị nói rằng có một cái cảm thọ đau mà khởi lên. Cảm thọ đau này nó sưng lên ở đây, rồi nó tăng lên, rồi nó diệt đi thôi. Không đồng hóa, ngay khi đó mình thấy vô ngã, mình thấy vô thường, mình biết rằng cái đau này nó sinh rồi nó sẽ diệt thôi. Đừng có mong muốn là chấm dứt, vì có mong cũng được, nó sẽ không đi theo cái mong muốn của mình. The feeling does not arise or cease according to our own wish. It operates according to its own principle. Nó chỉ vận hành theo cái nguyên tắc riêng của nó, cho nó vận hành theo cái ý muốn của mình đâu. Vậy thì mình đừng có mong muốn gì cả, chỉ công việc của mình chỉ quan sát qua để cho nó đi qua. So what we can do in meditation is observing and letting go. Observing and letting go. Quan sát và để cho nó đi qua. Ngồi lát nữa sư cô sẽ yêu cầu quý vị ngồi thật là lâu, ngồi lâu hơn bình thường. Để làm gì? Để khi đau lên, quý vị lấy cái cảm thọ đau đó, quý vị quan sát để mình thấy rằng không có độ tư thế nha, để cho nó đau, để mình quan sát cái đau từ khi nó bắt đầu sưng lên, nó tăng lên rồi nó giảm xuống rồi nó biến mất, mà mình không có phản ứng về nó, mình không mong nó mất đi, cũng không mong nó kéo dài, mà chỉ thấy sự sinh diệt của nó thôi. Quý vị tập một cái bài tập như vậy rất là có giá trị. In this meditation session, I will request you to sit in 1 hour, maybe more longer than your usual meditation time. But the purpose is I want you to feel the painful feeling and observe that painful feeling. And do not identify yourself with the feeling. Observe it from the time it arises and then it continues until it passes away. To see. And if you can observe the painful feeling, you in a right way, then you can feel that, oh, there is the bodily pain, but the mind is not painful at all. The mind is not uneasy at all. Sometimes your mind is happy, even though your body is painful. And that is the stage when we say that the body is painful, but the mind is not painful. Thân bình mà tâm không bình, thân đau mà tâm không đau. And that is what we need at the moment when we are going to die. At the bed, at the death bed. Tại cái giường khi mình sắp chết đó. Quý vị thấy bây giờ đó, ai cũng muốn rằng, ai cũng biết rằng cái cần tự nghiệp, cái nghiệp sau cùng rất là quan trọng. Ai cũng biết rằng đó, mình có một cái chết tốt đẹp thì mình có một sự tái sanh tốt đẹp. Nhưng làm sao để có một cái chết tốt đẹp? You know that dying or death is not the last thing. In Buddhism, we believe in rebirth. So, the last moment, the last mind in this life, when we are going to death, is very important. It decides the next birth. So, if you want to be alert, if you want to be calm, if you want to be wise at the last moment, you must practice meditation. Why? Because in daily life, if you don't practice meditation, you don't observe yourself, you don't observe your body, you don't observe your feelings, you don't observe your mind, you just wander here and there and think about pleasure, think about eating, think about traveling, think about sensual pleasures. And at the last moment of your life, how is your mind? Some people, when the last moment we told them, oh, try to recite the Buddha's name, but it's so painful, they cannot do anything, just yelling, just shouting, oh, I'm so painful. No one can help. Nếu bình thường hàng ngày mình không niệm Phật, mình không hành thiền, tới cái chút mà mình bệnh hấp hối sắp chết, có người tới kêu niệm Phật đi, đau quá đâu niệm Phật nổi. Kêu niệm hơi thở đi, đau quá làm sao niệm hơi thở. Vì bình thường không có tập.
Thì cái chết làm sao mà làm? Quý vị đồng ý không? Cái gì bằng là hàng ngày mình làm quen, thì khi mình chết, khi đó thành thói quen rồi, đến khi cái gì mà thói quen mình làm thì dễ. Còn bình thường không có thói quen rồi đó, đến cái kêu làm rất khó làm. Không niệm Phật giờ chết kêu niệm Phật làm sao niệm Phật nổi. Không hành thiền mà tự giờ sắp chết kêu hành thiền làm sao hành thiền nổi. Cho nên vì sao mà sư cô khuyến khích quý vị ngồi lâu để quan sát cái đau? Bởi vì khi mình sắp chết mình đau đớn, đúng không? Vì già mà chết thì vì bệnh mà chết thì thương mà đau đớn. Vậy thì khi đau đớn mà để cho tỉnh táo sáng suốt, làm sao để có được là chính trong những lúc mình sống hàng ngày này, những lúc mình đau đớn mình đã có cái sự quan sát rồi, mình đã có cái định lực rồi, đã có biết cái cách quan sát rồi, thì đến khi đó đau đớn mình vẫn quan sát được, mình vẫn sáng suốt được. So if we want to be mindful, to be aware at the moment of death, we need to practice observing the body, the feeling and the mind when we are still alive every day, and especially when we have the painful feeling. We don't react in a normal way to react, try to drive it away, try to dispel it. No, not to try to dispel anything. Just observe it, accept it as it is, without reaction, without wanting it to disappear. Just accept it. And if we can have that habit, that mind power of seeing things as they are without reaction, then at the moment of death we can do the same thing. And the next one is observing our mind. If our mind is greedy, we can say, it is greedy. If it is not greedy, it is not greedy. If our mind is hateful, it is hateful. It is not hateful. It is illusion. It is not illusion. It is concentrated. It is not concentrated. It is liberated. It is not liberated. Whatever our mind, our state of mind is, we observe it as it is. Khi mà quán tâm đó, là tâm như thế nào thấy như vậy thôi. Tâm có tham, thấy tâm có tham. Tâm không tham, thấy tâm không tham. Có sân, nhận ra có sân. Không sân, thấy không sân. Có si, thấy có si. Không si, thấy không si. Tâm có định, không định. Có giải thoát, không giải thoát. Như thế nào mình thấy rõ như vậy. But it is a miracle that when you have the anger and you observe the anger disappears immediately. You don't need to try to dispel the anger. Only you observe the anger. Then you don't see the anger anymore. You try. When you anger, whenever in your daily life, when you feel angry, just stop, come back, observe the anger. This is a miracle that there is no more anger. That is why the story of the Zen, in the Zen stories, you remember Bodhidharma, when they go to China. He talked with the king, but the king didn't understand. Then he left the city and he came to the mountain, and he sat silently looking at the mountain for 9 years without teaching anyone. Then Pekka came and paid respect, and then he asked, "What do you want?" "Master, I want you to help me to calm down my mind." Then Bodhidharma said, "Okay, give your mind to me. Because you want to calm down, then give your mind to me. Show me your mind." And then he comes up, he said, look at because before that, his mind is not calm. He wants to calm down his mind. His mind is full of anxiety, of anger, of hatred and all kinds of mental defilements. That is why he wanted to find a way to calm down the mind. But when the teacher, the master, asked him to show him his mind, "Oh, I can't find my mind anymore."
Why? Because if when you are angry, but you look at the anger, you will see no more anger. Why is that? Because when you are angry, because you are not mindful, because you are attracted, you are drawn by unsatisfactory, uneasy or unpleasant people or unpleasant things. Because you think of that, your anger arises. But when you become mindful, you don't notice the other things. You just notice your mind. Mindfulness arises. Then when you look back, no more anger. Đây chính là cái sự mầu nhiệm của thiền quán. Ngay khi mình sân hận, có một người nào đó chửi mắng mình, nói khẩy, nói móc, nói xoáy gì đó, mình bực bội. Nhưng mà khi đó mình khởi lên cái tâm, nhìn lại tâm sân. Mình mới bực bội nhìn lại tâm sân, bởi vì nhìn lại tâm sân thì tâm sân không còn nữa. Cái vị để ý đó. Vì sao vậy? Vì trước đó khi mình thất niệm cho đến nghe cái người kia chửi, nghe cái tiếng âm thanh khó chịu đó, là giống như là automatic cái sân nó khởi lên. Nhưng mà chỉ cần chánh niệm nhìn lại cái tâm sân nó mất liền. Bởi vì sao? Đã có chánh niệm và tâm thiền thì sân và tâm bất thiền mà không có cái sân để nó tồn tại. Cùng một điểm chỉ có một tâm mà thôi. Tâm mà không có chánh niệm thì sân nó mới khởi. Mà đã chánh niệm khởi lên thì sân nó biến mất, nó sẽ biến mất ngay lập tức. Cái đó là không biết là sự mầu nhiệm của thiền quán. Mà chúng ta không cần phải nói là cố gắng gì tâm sân đâu. Và trong kinh Tự Niệm xứ Đức Phật Nga cũng cần phải diệt tâm sân. Ngay thì là tâm có sân thì thấy tâm có sân, và tâm không sân thấy tâm không sân. Đơn giản vậy thôi. Mà đó là chính là cái nguyên lý của tâm. Và cuối cùng là quán pháp. Pháp là gì? Pháp tức là cái sự vận hành của tất cả các pháp thôi. Ví dụ như mình mới vào ngồi thiền thì tâm mình nó đầy dậy bất thiền, cho nên trong quán pháp đầu tiên là mình quán gì? 5 triền cái. 5 triền cái là 5 pháp bất thiền đó: tham dục, sân hận, hôn trầm trì miên, trào hối và nghi ngờ. So the fourth step of mindfulness of meditation is observing the mental process or mental objects. So first of all, when we begin our meditation, we will find that our mind is full of negative factors, negative or mental defilements. In Buddhism, we call there are 5 hindrances. 5 hindrances là gọi là triền cái, là tiếng Pali gọi là nivarana. 5 hindrances. First of all is desire. The second is anger or hatred. The third one is sloth and torpor. Hôn trầm thủy miên đó. Tham dục thì mình gọi là desire ha. Và sân hận là sân hận là yêu will hoặc là hatred. Rồi hôn trầm thủy miên là sloth and torpor, tức là cái trạng thái dạ dùi nó buồn ngủ đó. Rồi trào hối là nó dịch là gì? Restlessness. Cái tâm của mình không yên, nó cứ phóng chỗ này phóng chỗ kia, gọi là restlessness. Và cuối cùng là doubt, là nghi. Everyone. So when I meet the lay Buddhists, they always complain to me that when I meditate, my mind is always restless. It cannot concentrate. I keep on thinking and thinking. And they complain and they think that, that is their... They think as if they are the only one who has that problem. But you know, everyone has the same reason. Everyone has the same problem, that our mind cannot concentrate. Is it because of these 5 kinds of hindrances? 5 cái triền cái đó là triền là gì? Triền có nghĩa là trói buộc, cái là ngăn che. 5 cái pháp bất thiền nó trói buộc cái tâm mình, còn ngăn che tâm mình lại khiến cho mình không có thấy được thực tại của các pháp. Thì 5 cái triền cái đó là tham dục, sân hận, hôn trầm thủy miên, là trào hối và nghi ngờ đó. Nhiều người gặp sư cô cứ nói sư cô ơi, con ngồi thiền cũng có được, con ngồi thiền mà tâm con mà cứ phỏng lung tung.
rồi con đau quá con ngồi không được cho nên con chỉ ngồi 10 phút con đứng dậy. Và con này thật ra cái đó mình nghĩ mình ngồi không được thôi. Chứ thật ra là ai cũng phải vậy á. Và lát nữa cô sẽ hướng dẫn quý vị cái cách ngồi. Mình một lần mình ngồi mà quý vị bị trào gối, bị hốt trong thủy miên hoặc bị đau đó, và quý vị thấy bực bội đó, quý vị nói không, mình ngồi thiền này không yên như cả thôi, đứng dậy cho rồi, cho đi lại cho khỏe, cho đi niệm Phật cho khỏe. Bởi vì quý vị nghĩ rằng thiền là phải yên, không phải nha, thiền không phải là yên. Thiền mà yên thì gọi là thiền chỉ thôi, còn thiền quán đó là như thế nào thấy như vậy mà. Tâm mà đang bất an thì cứ thấy bất an. Tâm mà đang buồn ngủ cứ nhìn cho thấy buồn ngủ. Tâm đang phóng dật cứ thấy cho rõ cái phóng dật đó. Chứ không phải là đang bất an mà muốn cho nó an. Mình đang bất an mà mình muốn cho nó an, tức là mình đang gì? Đang khởi tâm tham rồi. Mà thiền là không phải tham. Thiền là như thế nào thấy như vậy thôi. Đang buồn ngủ thì cứ thấy buồn ngủ đi. Và khi quý vị nhìn cho rõ cái buồn ngủ, quý vị thấy buồn ngủ à. Đang phóng dật thì nhìn cho thấy cái phóng dật đi, mà thấy nhìn thấy cái phóng dật nó thấy phóng dật. Cho nên chỉ cần nhìn ra nó thôi, chứ đừng có mong nó chuyển thành cái khác. In the Vipassana, we just see things as they are. We should not expect that it should change. If you are anxious, you just observe that, oh, I am anxious. If you are excited, oh, I am excited. You don't try to keep away or to destroy the anxiety. You shouldn't try to get away from the restlessness or drowsiness. Just say, oh, there is drowsiness, there is restlessness. Just recognize. That's all. Don't try to oppress anything. Don't try to change anything. Just observe it as it is. But if your observation is strong enough, then no more anxiety, no more restlessness. Nếu như mà mình có cái sự quán tâm, cái sức quan sát của mình nó đầy đủ đó, khi mình chỉ cần nhận ra phạm tâm là hết phạm tâm, nhận ra buồn ngủ là hết buồn ngủ, chỉ cần chánh niệm mình vững tay. Okay, so that is the principle. See in things as they are without any expectation, without any reaction, without any hope. Just see things and accept it as it is. Bây giờ bài tập của mình á, là mình quan sát mọi thứ, nó như thế nào chỉ thấy như vậy thôi, không mong cầu, không thay đổi, không có xua đuổi, không có mong thế này thế kia gì cả, như thế nào thấy như vậy. Bây giờ mình sẽ ngồi thiền 1 tiếng đồng hồ, đau không đổi chân nha. We will sit in 1 hour without any change in the posture.